Thank you.
ngậm ngùi tìm đâu ra bóng hình thân yêu nhất người ngoại hiền lương nay dành duyên xa rồi cất tiếng gọi ngoại ơi mà sao con cốt chẳng nên lời nước mắt tuôn rơi theo tiếng lòng nước nở mây gió sầu vắng cánh cả trời thương ngoài nay xa lánh coi đời những hình ảnh ngoài dân người tiếng con tâm tình cao tựa bằng non con chưa đền đáp nghĩa cô bên cạnh năm mồ nghi ngục vôi hương bay chẳng nghe tiếng ngoài thu hời con nhớ muôn đời lòng không thể mở thai. Dạ chân thành cảm ơn những tình cảm thân thương của quý bậc của bác rất là nhiều. Dạ anh ơi à, anh trai ơi không có à, rồi em cho một nghệ sĩ nữa hát xong rồi tới em ha. Dạ chút xíu nữa em quay trở lại em xuống với anh là rượu quán nghèo luôn rồi bây giờ thôi lỡ rồi chơi với ông luôn chơi với ông tới bến luôn nè rượu quán nghèo phải không. Rồi rồi xôi xuống chơi với âm rượu quán nghèo luôn nè. Chưa nóc gì hết trơn rồi có bông hả? Rồi dạ em cảm ơn anh rất nhiều nha. Đã là trạng nguyên còn uống được rượu quán nghèo à. Đại quân ơi, để mong giữ trọn thâm tình ngày đưa tiền của hai thằng bạn nghèo rót rượu dặn dò nhau. Áo mão trạng nguyên là biển rộng sóng sâu sẽ chia cách đôi bờ tình tỷ tỷ. Vô đại huynh vô cái nè. Sanh ta ra là cha là mẹ thế đồ hiểu được ta chỉ có Trần Minh. Vô đi đại huynh. Bỏ cái ly của em đâu rồi tự nhiên không dành rồi. Ở đây, đây có rồi. Vô một cái, vô câu dùng cổ cho ngọt cái nha. Đại huynh ơi, rượu quán nghèo nhưng nồng nàn hương gì. Xin kính cẩn tay nâng mời tri kỷ mượn chén rượu ngày xưa cho tròn chén thâm tình. Rượu lạc trạng nguyên để chỉ sinh gian muôn một mình đâu dám rót làm bẩn môi người nghĩa khí. Xin gửi vào đây chút hương vị của ngày xưa. Cởi áo mão trạng nguyên gửi cho quân hầu cần mặc nguyên áo cơ hàng để mừng bàn tương tri. Chén tương phùng đại huynh hãy uống đi. Nhấp chén rượu hôm nay nhớ ngày đưa tiền. Vô đi đại huynh, vô. Hảo bằng hưởng, hảo bằng hưởng. Không, trời chết đổ luôn heo. Rồi cảm ơn anh.
Hiền đệ, hiền đệ ơi, cởi lớp áo tạng nguyên để đáy ta bằng chung rượu cớ hàng, chung rượu tiễn đưa chưa vơi được vì men nồng sinh đa tạ với nhiều thấm cảm sao xuyên tâm hồn chương đầm nghĩa cô tê. Ly rượu hôm nay men tình ngày cũ sao ta nghe còn hơi hướng tràn nguyên. Rượu đã mất ngon ta chỉ xin uống vài chung nhỏ rồi lại quay về vui cuốc băm cài sâu rót rượu đi đại huynh. Đại huynh, đại huynh nỡ để cho đệ khi có áo mạo căng đai đành phải mất bạn hay sao? Làm sao được nữa khi đôi bằng hữu của một kẻ chất giọng mũ cao ăn trên ngồi trước không tránh khỏi gì mặc cảm phân chia giai cấp. Đại huynh, đại huynh còn lời nào để dặn dò nhau chăng? Còn chứ, ta xin tặng đệ một nhành bông lúa thơm tho thay cho lời dặn dò khi được cao sang. Chớ quên những kẻ mùng lắm tay chân nuôi dưỡng nhân sinh, họ là những người ân, nhưng lớp người đó lại chịu nhiều thua thiệt của những kẻ chức trọng mũ cao ăn trên ngồi trước. Mà bây giờ đệ đã dấn thân vô trang trọng trên tay nhành bông lúa mới thơm tho và tâm nguyện giữ tròn lời ký ta. Trong đời đây chỉ còn hai người thân yêu duy nhất, đó là Hiền Phụ Quỳnh Nga và bằng hữu Nhân Điền. Hết. Em xin phép chút xíu nữa. Rồi rồi, ok anh. Rồi xíu nữa em quay lại liền. Rồi rồi rồi, trời đất ơi, chạy liền.